I saw you from across the way, and I think about that moment every day. Holding on to that feeling is enough. It's enough for me. Your smile, it drew me in, and I bought you a drink, and ever since I've come to know you, and that's enough. Oh, that's enough for me. Every time I'm there by your side, everything just feels so right.
走啊！thế kỷ thứ 16, 17 thì nó bị cháy và người ta phải sửa lại.
cáp treo đi lên mà mình nhìn quay xuống bên dưới cáp bên chân núi, nhìn xuống thung lũng rồi nhìn từ bên trên đẹp. Xa xa nhỉ? Ghê quá. Cao lắm. Đây là ở tầng 4. Tuyệt vời nhỉ? Rồi, ok là giờ là đi vào động đất. Wow, âm 0,3 độ. Chà, chà, chà.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.